Đấy, có chú ong nhà mình nó đến đây nó hút mật rồi này. Trồng hoa cho ong mà nó ít ít trồng hoa cho ong đây, trồng hoa cho ong đây mà ong không chịu hút mật đây, thỉnh thoảng mới có con. Đàn ong gọi là đông lắm mà thỉnh thoảng mới có con, thỉnh thoảng mới có con ong đến mới hút mật. Cả một bãi hoa đẹp như thế này mà lười không chịu hút mật. Đây, con này cứ trồng mông trồng tỉ ở đây. Con này trồng mông trồng tỉ ở đây.